Xin kính chào quý vị và các bạn. Vũ trụ này vô cùng rộng lớn, nó bao gồm cả vô hình và hữu hình. Cái vô hình nó luôn luôn tồn tại ở dạng thông tin, còn cái hữu hình thì luôn luôn tồn tại ở dạng năng lượng. Cho dù ở bất kỳ quy mô nào, trạng thái nào, cấp độ nào thì nó luôn luôn tồn tại song song hai cái thành tố đó. Đó chính là tính phổ quát hiện hữu khắp cùng trong vũ trụ này. Và trong video ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng nhau đi tìm hiểu về cái cơ chế phổ quát đó. Nhưng trước khi đi vào nội dung chính, chúng ta sẽ thống nhất về hai khái niệm mà sau này sẽ thường xuyên dùng đến trong cái nghiên cứu khoa học lượng tử. Đó là khái niệm về thông tin và năng lượng mà chúng ta dùng sau đây. Thông tin đó là những khái niệm, những định nghĩa nó mô tả trạng thái năng lượng đang tồn tại ở một dạng nào đó trong vũ trụ. Ví dụ, trong đời sống ta muốn thuê ai đó tạo ra một chiếc cốc nhựa có màu xanh, thể tích là 200ml, độ dày của thành cốc là 2mm, thì chúng ta phải cung cấp các số liệu đó cho người sản xuất biết được. Thì cái số liệu mà ta cung cấp đó thì ta gọi đó là thông tin. Còn nó chưa hình thành cái gì cả, chỉ là một cái thông tin ta trao đổi giữa chúng ta với nhau thôi. Thì trong đời sống thì thông tin chính là cái chúng ta trao đổi với nhau. Nhưng trong cái nghiên cứu về vũ trụ này thì chúng ta coi thông tin là những cái biểu lộ các thông số về một trạng thái nào đó của vật chất. Thế thì trong cái ví dụ này chúng ta dùng ngôn ngữ của con người để mô tả thông tin cho nó dễ hình dung. Còn đối với vũ trụ, ngôn ngữ của vũ trụ nó chính là toán học, thông qua các số liệu toán học để mô tả về không gian, thời gian, về chu kỳ, về vận tốc, vân vân và vân vân. Đó là những thông tin cơ bản để kiến tạo nên mọi cái cấu trúc của cái biểu thị năng lượng. Thông tin trong vũ trụ có rất nhiều dạng. Nếu như nó mô tả hình khối thì nó sẽ là lớn hay nhỏ. Nếu nó mô tả màu sắc thì nó sẽ là xanh hay đỏ, tím hay vàng. Nếu mà nó mô tả là khối lượng thì nó sẽ là nặng hay nhẹ. Nếu nó mô tả ý niệm, suy nghĩ thì nó sẽ là đúng hay sai, được hay mất, sướng hay khổ, buồn hay vui, đúng không ạ? Đó là những cái cách thông tin nó biểu thị để mô tả một trạng thái năng lượng hoặc là trạng thái vật chất. Đó là ta hiểu về thông tin mà sau này chúng ta sẽ đề cập trong cái khoa học lượng tử. Thế còn năng lượng là gì? Năng lượng là vật liệu để biểu thị các cái thông tin mà ta vừa nói ở trên đây. Nó sẽ biểu thị theo các cái thông số ở trạng thái mà chúng ta có thể nhìn thấy, sờ thấy, ngửi thấy hay cảm nhận được. Thế thì cũng trong ví dụ trên, khi ta thuê ai đó tạo ra chiếc cốc nhựa màu xanh, thể tích 200ml kia, độ dày thành cốc 20mm kia, thì người sản xuất sẽ căn cứ vào các thông tin đó. Họ sẽ dùng nhựa để tạo ra cái cốc đó. Và lúc này ta có thể nhìn thấy rõ ràng một cái cốc màu xanh, có thể cầm được, nắm được, cảm nhận được đầy đủ cái chức năng của cái cốc, và thấy được cái khối năng lượng, khối vật chất đang hiển thị, biểu thị là cái cốc có màu xanh đó, về màu sắc, hình khối, kích thước mà ta đã cung cấp kia. Vậy thì khi nhìn nhận thì chúng ta sẽ thấy ở trong vũ trụ này, bất kỳ một trạng thái hiển thị nào của cái hữu hình, nó luôn luôn có cái vô hình là thông tin đó tồn tại song song. Chúng ta quan sát bất kỳ ai, bất kỳ vật gì, nó đều có cái hữu hình và cái vô hình. Cái thông tin để mô tả, cái hữu hình năng lượng hay vật chất là để thể hiện. Thế thì cái thông tin là vô hình kia kết hợp với cái hữu hình là năng lượng, nó sẽ tạo ra một phổ rất là rộng lớn trong vũ trụ. Trạng thái biểu thị của nó sẽ từ chắc đặc là vật chất cho đến những tầng nấc cao hơn là chất lỏng, nóng hơn, nóng nữa là chất khí, rồi cao hơn nữa là những thể thanh nhẹ, trường lực hay là thể laser ở trong vũ trụ. Đấy nó vẫn là trường năng lượng, nó chỉ là ở chỗ mật độ nó nặng hơn thôi. Mặc dù chúng ta không nhận từ trường điện tử, tất cả những thứ đấy nó vẫn là năng lượng, chứ nó chưa phải là thông tin. Đấy nó vẫn là hữu hình nhé, vẫn còn đo được, đếm được, đấy nó vẫn là hữu hình. Nó chỉ vô hình đối với mắt chúng ta thôi, chứ nó không vô hình với các thiết bị khác. Nó vẫn là một phổ năng lượng, cho nên chúng ta không thể coi đấy là vô hình được. Cái vô hình nó chính là thông tin. Thông tin là thứ mà không thể biểu lộ được, kể cả không có tồn tại con người thì trong vũ trụ thông tin nó chính là các cái thông số về mặt toán học, chứ không phải là thông tin nó chỉ tồn tại bởi ý niệm con người, là không đúng. Thông tin của vũ trụ nó được thể hiện bởi các thông số về mặt toán học, chứ không phải là những định nghĩa trong ngoài trên dưới sướng khổ như suy nghĩ của chúng ta, phải không ạ? Thì đấy là cái phần mà chúng ta phân biệt rõ cái cách chúng ta nhìn nhận thông tin trong vũ trụ với cái thông tin trong đời sống của con người. Rồi, ok, bây giờ thì chúng ta sẽ quay trở lại với cái việc nghiên cứu cái cơ chế phổ quát ở trong vũ trụ này nó vận hành như thế nào. Chúng ta quan sát trên màn hình video là tôi vẽ một cái hình vẽ để lấy làm ví dụ thôi. Khởi nguyên của vũ trụ này đó là một trạng thái im lìm vô cùng vô tận. Nó không có bất kỳ một ý niệm nào về nó cả. Nó không có cái thông số nào về toán học. Nó vốn vậy thôi, nó là như thế, nó không định nghĩa được. Nó chỉ hiện hữu như nó vốn có, bởi vì nó không có không gian, nó không có thời gian, nó không có hình khối, nó không có màu sắc, nó không có khối lượng, nó không có cái gì cả. Nói chung nó không có bất kỳ cái thông tin nào mô tả chính nó, và càng không có bất kỳ một ý niệm nào của con người hay thực thể nào khác miêu tả về nó.
Nói về cái này thì có nhiều trường phái với nhiều khái niệm định nghĩa về cái trạng thái khởi nguyên này. Có thể gọi nó là điểm cân bằng của vũ trụ cũng được, gọi nó là vật chất tối cũng được, có thể gọi nó là chân không lượng tử cũng được, có thể gọi nó là tính nhất nguyên của vũ trụ cũng được. Cho dù có gọi nó bằng tên gì đi nữa thì nó vẫn là một cái gì đó không có thông tin để mô tả. Tức là cách gọi thì có thể khác nhau do ý niệm của con người khác nhau, nhưng bản chất chỉ là một, đó là nói đến một trạng thái chưa có bất kỳ thứ gì được biểu thị, nhưng mà nó vẫn tồn tại hiện hữu khắp vô cùng vô tận. Nhưng mà nếu như gọi nó là không có gì thì sẽ không thể diễn giải và hiểu được. Vì vậy, dưới góc nhìn của khoa học lượng tử, chúng ta sẽ định nghĩa nó là chân không lượng tử để cho ta tiện diễn giải và nghiên cứu thôi. Chứ còn chúng ta cũng không tiếp tục đào sâu nữa. Đào sâu nữa thì nó là một câu chuyện khác, tôi cũng chưa biết là đào sâu nữa về đằng kia thì cái chân không lượng tử đấy ở đâu ra thì tôi cũng chưa biết nó ở đâu ra. Thì trong phạm vi của khoa học lượng tử, chúng ta tạm thời cái hiểu biết của tôi cũng như là của nhiều cái chuyên gia khác về cái lĩnh vực này thì người ta cũng đang tạm thời dừng ở đó. Thế thì cái chân không lượng tử này chúng ta ví nó như một biển năng lượng mênh mông vô cùng vô tận trong cái trạng thái im lìm. Thì ở đây ta có thể nói đây chính là lúc cái không gian 1D nó tồn tại. Nó chính là nó thôi, không có định nghĩa, không gọi tên được. Nó không có bất kỳ một biểu thị nào về không gian, về thời gian, không có biểu thị gì về hình khối, về màu sắc, về ý niệm hay là bất kỳ một cái mô tả nào khác. Thế thì các cái thành phần trong cái chân không lượng tử đó nó rất là vi tế, nó vi tế nhất, nó nhỏ, gọi là ở trạng thái nhỏ nhất đang tồn tại ở trạng thái chân không lượng tử đó. Nhưng mỗi thành phần nó đều có sự khác nhau, nó không đồng nhất. Cho nên cái phần nào giống nhau ấy, thì nó sẽ hợp lại với nhau, phần nào khác nhau nó sẽ triệt tiêu nhau. Những cái phần triệt tiêu thì nó lại trở lại cái trạng thái 1D vô cùng vô tận. Quá trình hợp nhất hay triệt tiêu của những cái vi tế năng lượng ấy nó dần dần tạo nên những cái rung động rất nhỏ. Cái rung động vi tế ấy bắt đầu khởi tạo nên thông tin cơ bản ban đầu của vũ trụ. Đó chính là trạng thái âm hay dương của chân không lượng tử. Tức là lúc này các vi tế năng lượng kia bắt đầu xuất hiện những trạng thái âm dương khác nhau. Ở dưới dạng rung động cũng rất vi tế, rất bé. Chúng ta phải có một cái tư duy trừu tượng để hình dung nó cực kỳ bé, nhỏ lắm. Thì những rung động này nó quá nhỏ bé và nó chỉ tạo ra được một cái khoảng khắc, một khoảng không gian 2D thôi. Tức là các vi tế năng lượng đó chỉ di chuyển trong cái phạm vi vô cùng nhỏ thì nó chỉ có thể tạo nên một cái không gian 2D, gọi là không gian 2D khởi nguyên nhỏ nhất sau khi cái 1D kia, sau cái 1D kia. Nếu như chúng ta ví cái chân không lượng tử nó như một cái màn đêm vô cùng vô tận ấy, thì các cái tương tác của những phần tử năng lượng vi tế kia kìa, khi nó giống nhau nó sẽ cộng hưởng với nhau, tạo ra những cái rung động ban đầu, ta coi đó như những cái chớp sáng. Còn phần năng lượng khác nhau nó sẽ triệt tiêu nhau, khiến cho nó không thể rung động được, và nó giống như cái việc cái chớp sáng đó nó tắt lịm và trở về trạng thái màn đêm tĩnh lặng. Đấy, chúng ta ví dụ như vậy để chúng ta dễ hình dung thôi. Và chính cái sự khác biệt này nó tạo ra sự tắt mở này, đó gọi là một cái trạng thái khởi nguyên đầu tiên về thông tin, gọi là trạng thái âm dương của vũ trụ. Và âm và dương là hai thông tin cơ bản khởi nguyên cái hoạt động của năng lượng vũ trụ. Đó chính là cái rung động bật tắt của chân không lượng tử ở cái trạng thái vi tế nhất này. Thế thì khi mà vũ trụ nó khởi nguyên ra được cái trạng thái âm dương đó thì nó sẽ tồn tại đồng thời phần hữu hình là năng lượng và phần vô hình là thông tin. Cái phần hữu hình là năng lượng kia kìa, nó cũng theo cái nguyên tắc nhị nguyên hình thành âm dương để tạo nên một cái không gian 3D đầu tiên của vũ trụ. Các cái chớp đầu tiên đó cứ cùng dương thì nó sẽ cộng hưởng, cùng âm nó cũng sẽ cộng hưởng, nhưng mà âm và dương thì nó sẽ triệt tiêu nhau. Vậy thì cứ cùng chiều nó sẽ cộng hưởng và nó tạo nên một cái dao động lớn hơn và nó kéo dài ra thành các tia trường. Các tia trường này xoắn vào nhau tạo nên một cái không gian 3D. Đó gọi là cái khởi nguyên không gian 3D đầu tiên của vũ trụ. Và chính các khởi nguyên không gian 3D này là những hạt cơ bản ban đầu. Các hạt cơ bản ban đầu này nhỏ nhất, nhỏ lắm trong vũ trụ. Nó giống nhau, nó cũng lại sẽ hút nhau. Hạt lớn hơn sẽ hút hạt nhỏ hơn. Hạt nào hút thì được coi là hạt dương, hạt bị hút coi là hạt âm. Và tất cả các hạt như vậy nó cứ hút vào nhau, nó kiến tạo nên những chùm hạt lớn hơn, tạo thành các nguyên tử. Rồi các nguyên tử lại sắp xếp với nhau tạo thành các phân tử. Rồi các phân tử lại tạo thành các chuỗi để hình thành nên những vật chất. Và cái vật chất đó tùy vào cái mật độ các hạt đó, rồi cấu trúc các hạt đó sắp xếp với nhau, nó có thể trở thành trạng thái vật chất, có thể là rắn, là lỏng, là khí, hoặc là các cái trạng thái thanh nhẹ hơn cả cái chất khí, giống như cái trường laser của vũ trụ mà chúng ta hay được nghe nói đến, hay là cái trường năng lượng mà người ta hay nói đến trường năng lượng sinh học của con người đó là những cái trường laser mà chúng ta hay nghe nói đến đó.
Thế thì song song với sự thị hiện của cái hữu hình vật chất ấy, thì cái vô hình là thông tin nó cũng luôn luôn tồn tại theo. Cái khởi nguyên đó là sự khác biệt từ cái phần vi tế năng lượng này với phần vi tế năng lượng kia. Nó khởi sinh những rung động, nó bắt đầu xuất hiện âm dương. Và chính đó là tính nhị nguyên khởi nguyên của thông tin. Từ cái âm dương đó nó sẽ tạo thành các cái trạng thái nhị nguyên khác, mô tả ở các cái cấp độ lớn hơn. Khi nó hình thành vật chất mà, vật chất hình thành các nguyên tử phân tử rồi, thì đồng thời của nó cũng sẽ hình thành các cái thông tin như mô tả về không gian, mô tả về thời gian, mô tả về tần số, mô tả về tốc độ, rồi mô tả về hình khối, ngắn dài lớn nhỏ, mô tả về tốc độ nhanh chậm, mô tả ý niệm đúng sai phải trái được mất vui buồn sướng khổ vân vân và vân vân, nhằm mục đích là mô tả các biểu thị trạng thái của năng lượng trong vũ trụ. Đó là trong cái phạm vi của vi mô các nguyên tử phân tử. Và cứ như vậy theo cái quy trình đó, ở các phạm trù vật chất nó sẽ hình thành lên cái chuỗi phân tử, rồi hình thành lên các khối vật chất vô tri, rồi từ các khối vật chất vô tri sẽ tạo nên những cái loại hợp chất hữu cơ, từ hợp chất hữu cơ sẽ tạo nên thực vật, động vật. Đó. Rồi song song với quá trình kiến tạo nên các cái vật chất vô cơ rồi hữu cơ rồi động vật thực vật đó, thì nó sẽ có các thông tin mô tả về kích thước, to nhỏ, màu sắc, trắng đen, mô tả về giống loài, mô tả về nọ kia. Càng lên cái mức độ cao hơn thì cái sự phức tạp của cấu trúc năng lượng càng phức tạp hơn, và cái thông tin mô tả nó cũng sẽ nhiều hơn. Rồi lớn hơn nữa là nó sẽ lớn thành các cái cụm hành tinh, hệ mặt trời, thiên hà, liên thiên hà, rồi cả vũ trụ. Nó cứ tuần tự theo kiểu như vậy, một chu trình năng lượng. Nó là một chu trình của năng lượng và thông tin, nó y như trong máy tính. Và các loại vật chất này thì cũng sẽ hình thành, phát triển rồi lại tan rã theo chu kỳ của nó để trở về cái trạng thái nguyên bản ban đầu mà ta gọi là chân không lượng tử kia. Ở cấp độ là nguyên tử hoặc là phân tử thì nó tan rã nhanh hơn. Còn ở cấp độ là những cái khối đá, khối đất, khối vật chất là miếng sắt, miếng thép thì có thời gian phân rã lâu hơn. Nó là một trái đất, một hành tinh hay là một hệ mặt trời, một thiên hà, liên thiên hà thì nó lại có cái thời gian tan rã lâu hơn nữa. Cái quá trình tan rã đấy nó có thể là trở về dưới dạng thông qua việc là tỏa ra quang năng, nhiệt năng hay là năng lượng phóng xạ hay là các cái dạng năng lượng khác nhau từ trường điện trường này khác. Nhưng mà dù bằng cách này hay cách khác thì cái chu trình tan rã của mỗi loại vật chất nó sẽ phụ thuộc vào trường năng lượng nó có được trong quá trình hình thành. Cái vòng tròn khép kín này nó miên miên bất tận, nó tạo ra một cái vòng tuần hoàn vô cùng vô tận trong vũ trụ này. Nó không có điểm kết thúc và nó cũng chẳng có điểm bắt đầu. Ở mỗi quy mô thì nó sẽ có những cái biểu hiện cụ thể khác nhau. Đây chính là cái cơ chế phổ quát nhất trong vũ trụ này. Nó tương tự như cơ chế nhị phân trong máy tính, hay còn gọi là đây ta gọi là cơ chế nhị nguyên trong vũ trụ. Ở bất kỳ một trạng thái nào cũng tồn tại luôn luôn cái như thế. Đây là cái phổ quát nhất. Thế thì trong các video sau ấy, chúng ta sẽ nói đến cơ chế hình thành các hạt hạ nguyên tử, rồi các nguyên tử, các hạt electron, các cái cấu trúc vật chất, các hệ thiên hà. Tất cả những cái cấu trúc đó nó đều là cái cấu trúc năng lượng và thông tin được biểu lộ theo cơ chế vận hành mà tôi vừa nêu một cách tổng quát trong video này. Nếu như chúng ta hiểu được cái cơ chế phổ quát này, chính là hiểu được chu trình năng lượng của vũ trụ, nó đúng cho mọi quy mô, nó sẽ là nền tảng cơ bản để sau này chúng ta tiếp tục nghiên cứu sâu hơn về lượng tử, ứng dụng vào việc nghiên cứu phát triển các loại máy phát điện miễn phí, động cơ miễn phí hay là y học lượng tử, nông nghiệp lượng tử. Tất cả nó đều được ứng dụng trên cái cơ chế nguyên lý này. Đi sâu vào phân tích cụ thể chi tiết của từng yếu tố, chúng ta sẽ hiểu được nguyên lý của nó. Và việc của chúng ta hiểu được rồi là chúng ta sẽ ứng dụng để trích xuất chính cái năng lượng từ chân không lượng tử vô tận cùng vô tận kia để chúng ta tạo ra được nguồn năng lượng phục vụ cho cuộc sống của chúng ta. Thưa quý vị, 1 mét khối chân không lượng tử, năng lượng trong chân không lượng tử 1 mét khối của nó mà khai thác hết thì cả thành phố Hà Nội dùng 1000 năm không hết. Đấy là những cái tiềm năng vô cùng to lớn trong cái nguồn năng lượng của chân không lượng tử này. Cho nên cái việc chúng ta nghiên cứu lượng tử là chúng ta bước chân vào một lĩnh vực hoàn toàn mới mẻ. Có thể nói rằng có rất nhiều những khái niệm định nghĩa thuộc tư duy về ngành vật lý trước đây chúng ta phải tạm gác sang một bên để chúng ta cởi bỏ hoàn toàn và chúng ta nhìn nhận lượng tử hoàn toàn ở một góc độ khác đi. Đó là video ngày hôm nay thì xin gửi tới quý vị một cái góc nhìn, một cái cơ chế phổ quát trong vũ trụ, một cái cấu trúc mà nó tồn tại ở bất kỳ một quy mô nào của vũ trụ này, từ hạt vi tế nhỏ nhất cho đến cái mô thức tổng quan vĩ mô là một hệ mặt trời hay thiên hà hay liên thiên hà, nó đều là như vậy. Thì nội dung video đến đây cũng đã khá dài rồi, tôi xin tạm dừng ở đây. Trong video sau thì chúng tôi sẽ chia sẻ với quý vị những cái thành phần, những thành tố, những cái nguyên lý, những cái mô tả một cách chi tiết hơn. Nếu như quý vị chưa đăng ký kênh, xin hãy vui lòng đăng ký kênh này để không bỏ lỡ những video tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo. Xin chân thành cảm ơn.